Ở một mặt trận khác, chiến tranh Ukraine tiếp tục có những màn rượt bắt trên mặt nước. Lực lượng đặc nhiệm Ukraine thông báo tấn công tàu tên lửa lớp Buyanmerso trong vùng nội thủy Nga. Cú đánh vào khoang động cơ như kéo một mắt lưới ra khỏi thân tàu. Sức cơ động của hải quân lớn bị khắc phục bởi những đòn đối xứng nhỏ nhưng chính xác. Chiến lược này cho thấy một điều rõ ràng: khi người nhỏ biết cách giăng bẫy, con thuyền lớn cũng dễ bị mất lái. Ukraine dùng drone hải quân, tên lửa hành trình và đặc nhiệm như ngư dân tinh ranh dùng móc câu bén để móc vào tàu lớn, làm suy yếu sức mạnh hải quân đối phương và buộc Moskva điều chỉnh nhận diện ở Crimea, nhà máy điện hạt nhân và nỗi lo Fukushima giữa thời chiến. Tình hình an toàn hạt nhân cũng như ruộng bị thiếu nước, nhà máy Zaporizhia và một số cơ sở khác đối mặt với sự cố mất điện ngoài kéo dài, phải trông chờ vào máy phát diesel. Những đường cắt cứu mong manh như dây cước. Các chuyên gia cảnh báo máy phát diesel chỉ là hàng rào tạm bợ, thiếu nguồn điện ổn định. Nguy cơ tai họa nhân tạo có thể bùng lên như đám cháy rơm. Khi mạng lưới điện bị phá, kho dự trữ an toàn và hệ đó không chỉ là thống kê quân sự, mà là mối đe dọa sinh kế cho hàng triệu dân như một mùa mưa mà đê bị thủng. Cả hai bên đổ lỗi cho nhau, nhưng người dân thì vẫn đứng giữa dòng nước, chờ ai đó vá đê. Cần Thơ. Khi ánh nắng chiều buông xuống bến sông, người nông dân vác rơm, gom rơm trước bão. Đó là hình ảnh thân quen dùng để diễn tả tình thế căng thẳng bao quanh nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Trong bối cảnh tổ máy có thể biến thành cỗ máy nuôi đèn khi tắt nguồn ngoài. Câu chuyện về nguồn điện dự phòng không còn là chuyện kỹ thuật trên giấy, mà đã trở thành câu chuyện sinh tử của cả vùng nước và đồng ruộng. Ở giữa những con số và thuật ngữ, có một chân lý nông dân: máy không chạy là máy ăn phải chở cơm tiếp. Ông Alexander Uvarov nói rõ rằng dù một lò phản ứng chỉ sinh vài megawatt nhiệt thừa, sức nóng đó vẫn phải được vắt đi bằng điện. Nếu không thì nồi cơm chung sẽ sôi trào theo hướng Tây ương. Khi nguồn điện bên ngoài mất, những chiếc máy phát diesel dự phòng như trâu già lật chuồng được kéo ra, lê từng bước cà rịch để giữ cho vòng bơm nước làm mát còn chạy, giữ cái ao nuôi nhiên liệu khỏi bị khô rạn. Tuy nhiên, cái lưới an toàn dỉ xét dần. Quan sát viên quốc tế báo rằng lượng nhiên liệu dự trữ cho máy phát diesel khẩn cấp chỉ đủ cho vài tuần. Giống như kho rơm dự trữ chỉ còn ngót chục bó giữa mùa bão. Ông Valentin Rybalov cảnh báo rằng về mặt lý thuyết nhà máy có thể chở che bằng diesel lâu dài. Nhưng đó là lời an ủi như nắm rơm đốt trong mưa, đủ để xoa dịu nỗi lo chốc lát, nhưng không phải chìa khóa cho an toàn bền vững. Khi hệ thống cố định hỏng, máy phát di động có thể được kéo đến, giống như thuyền nhỏ chui vào lưới cứu một đàn cá lội ngược dòng. Nhưng khoảng thời gian đó rất ngắn và rủi ro thì vẫn treo lơ lửng. Kịch bản Fukushima như con bóng dài trên mặt nước, một lỗ hổng nhỏ, một lần khựng trong cung cấp điện, có thể dẫn đến việc nhiên liệu tan chảy, phá vỡ các lớp vỏ bảo vệ và gieo rắc phóng xạ ra không khí, hậu quả khiến cả vùng sông nước lặng đi như cá chết trên mặt kênh. Vì vậy, khôi phục nguồn điện ngoài là nhiệm vụ ưu tiên.